Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món gỏi gà xé phay là một món khai vị truyền thống, luôn có mặt trong các mâm cỗ hoặc bữa ăn gia đình Việt Nam. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: thịt gà, chọn đùi hoặc ức 500g. Nên dùng gà ta để thịt dai và ngọt hơn. Bắp cải trắng 300g. Chọn bắp cải tươi, cứng cáp. Cà rốt, 1 củ lớn. Hành tây, 1 củ nhỏ. Rau răm, 1 bó nhỏ. Đậu phộng rang, 30g. Chanh hoặc tắc, 2-3 quả. Ớt 2-3 quả. Tỏi 4 tép. Gia vị: nước mắm, đường, giấm, muối, tiêu. Các bước thực hiện: luộc và sơ chế gà, rửa sạch gà. Cho gà vào nồi, đổ nước ngập, thêm chút muối, vài lát gừng và hành tây, nửa củ, để luộc cùng. Khi gà chín, tắt bếp. Ngâm gà trong nước luộc khoảng 10-15 phút rồi mới vớt ra, để nguội hoàn toàn. Xé gà thành sợi vừa ăn. Trộn gà đã xé với một chút muối, tiêu và nước cốt chanh, khoảng 1 muỗng cà phê, để thịt gà đậm đà hơn. Sơ chế rau củ, bắp cải và cà rốt bào sợi mỏng, hành tây thái mỏng, ngâm vào tô nước đá có pha chút giấm hoặc đường khoảng 10 phút để loại bỏ hoàn toàn vị hăng và giữ độ giòn. Sau đó vớt ra, vắt ráo nước. Rau răm rửa sạch, thái nhỏ. Đậu phộng rang giã dập, pha nước mắm trộn gỏi. Công thức cơ bản: 3 muỗng canh nước mắm, 3 muỗng canh đường, 3 muỗng canh nước cốt chanh, thêm tỏi và ớt băm nhỏ vào, khuấy đều cho tan đường. Nếm thử và điều chỉnh độ chua ngọt, cay cho vừa khẩu vị. Trộn gỏi, cho thịt gà xé, bắp cải, cà rốt và hành tây vào tô lớn, rưới từ từ khoảng 2/3 lượng nước mắm trộn gỏi đã pha vào. Dùng tay đeo bao tay trộn nhẹ nhàng nhưng dứt khoát để các nguyên liệu thấm đều gia vị mà không bị nát. Trình bày và thưởng thức. Gấp gỏi ra đĩa, xếp thành hình chóp hoặc dàn đều. Rắc rau răm thái nhỏ và đậu phộng rang lên trên cùng để tăng tính thẩm mỹ và hương vị. Thưởng thức ngay sau khi trộn để cảm nhận trọn vẹn độ giòn của rau củ. Món này thường được ăn kèm với bánh phồng tôm hoặc bánh đa nướng giòn. Phần nước mắm còn lại có thể dùng để chấm riêng nếu cần. Những điều cần lưu ý để thịt gà không bị khô. Sau khi chín, hãy ngâm gà trong nước luộc nóng, đã tắt bếp, một lúc rồi mới vớt ra để nguội. Khử hăng hành tây, ngâm hành tây đã thái mỏng vào nước đá pha giấm. Đường là bước quan trọng giúp hành tây giòn hơn và loại bỏ mùi hăng khó chịu. Thời điểm trộn, chỉ trộn gỏi trước khi ăn khoảng 10-15 phút. Nếu trộn quá sớm, rau củ sẽ bị ra nước, gỏi bị mềm và mất độ giòn ngon. Nước trộn gỏi, đây là linh hồn của món ăn. Luôn nếm thử nước trộn để đảm bảo đạt được sự cân bằng chua cay mặn ngọt hoàn hảo trước khi trộn vào gỏi. Gỏi gà xé phay là một món khai vị truyền thống, luôn có mặt trong các mâm cỗ hoặc bữa ăn gia đình Việt Nam. Món ăn này là sự hòa quyện hoàn hảo giữa vị ngọt tự nhiên của thịt gà luộc xé phay, vị giòn mát của bắp cải và cà rốt bào sợi, cùng với hương thơm đặc trưng của rau răm và đậu phộng rang. Tất cả được trộn với nước mắm chua ngọt đậm đà, tạo nên hương vị chua, cay, mặn, ngọt cân bằng và cực kỳ kích thích vị giác. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã đồng hành. Hẹn gặp lại ở các video tiếp theo với thật nhiều món ăn hấp dẫn.